Rồi, xin chào mừng các bạn đã đến với channel của Haz Game. Anh em xem cái phần âm thanh và hình ảnh giúp mình xem là nó có mượt mà không nhé. Ở đây là cái màn hình chào mừng khi chúng ta chuẩn bị bước vào cái giai đoạn chờ của cuộc chiến là chiến dịch bá quyền tên là Operation Hashman. Để tham gia được cái chiến dịch này thì chủ liên minh họ sẽ đăng ký các cái người, các cái leader, các cái đội trưởng. Ở đây thì mình được phép đăng ký tận 9 đội trưởng. Và mỗi đội trưởng này sẽ có thể lãnh đạo tối đa là 30 người tham gia. 30 người đăng ký này. Thì trước tiên là chúng ta sẽ phải thiết lập cái phần đội của mình. Đội của mình thì sẽ phải thiết lập về cái ngày giờ để cho hệ thống có thể ghép đấu được. Ví dụ như là mình chọn các cái mốc thời gian này thì hệ thống sẽ tự động tìm kiếm các đối thủ phù hợp với khung giờ của mình, phù hợp với số lượng người chơi cũng như lực chiến của đội đó để bắt cặp cho nó phù hợp. Được chưa? Thì sau một quãng thời gian mình chiến đấu ở trong này là 60 phút. Thì 60 phút đó chúng ta sẽ phân định đội thắng và đội thua thông qua cái số điểm mà hai bên có thể kiếm được. Thì điểm kiếm được càng cao thì chúng ta sẽ càng nhận được nhiều phần thưởng. Phần thưởng chúng ta có thể nhìn thấy đây nó chia theo mức của cấp độ chiến trường. Ví dụ như mình đang đi vàng 1 thì sẽ căn cứ theo cái này. Và thành viên mà kiếm được nhiều điểm, đóng góp hơn 20.000 điểm thì sẽ được những phần thưởng như thế này. Những phần thưởng này sẽ được gửi qua thư nhé. Còn cả đội sẽ được thưởng, đội thắng sẽ được thưởng những phần thưởng này và đội thua sẽ được thưởng những phần thưởng này. Lịch sử của giải đấu cũng sẽ được lưu trữ ở trong cái phần này. Và mỗi một người chơi chúng ta cũng sẽ có thể lưu trữ được những lịch sử của giải đấu. Đấy, ví dụ như là chúng ta kích vào từng người chơi thì chúng ta sẽ có xem là người chơi đó chiến đấu như thế nào, có xứng đáng là một chiến binh hay không ở trong này nhé. Ví dụ điểm đóng góp, điểm chiến đấu, rồi hạng thành viên, vân vân. Ok. Đó, thì lát nữa chúng ta sẽ được trải nghiệm thực tế cái chiến dịch bá quyền này chỉ sau khoảng 2 phút nữa thôi. Lúc buổi chiều ngày hôm nay thì mình cũng đã livestream cho tất cả các bạn xem về cái chiến dịch bá quyền này rồi. Thì vào đây chúng ta sẽ có một cái bản đồ độc lập. Toàn bộ căn cứ của người chơi sẽ được đóng băng. Căn cứ bên ngoài ấy sẽ được đóng băng và không thể tấn công căn cứ của các bạn được. Và chúng ta sẽ chơi trong cái chiến dịch bá quyền này khoảng độ là 1 tiếng đồng hồ. Nhiệm vụ của mỗi người chơi là kiếm điểm thông qua việc thu thập các tài nguyên ở trên bản đồ hoặc là chiếm giữ các công trình trọng điểm ở trong cái bản đồ này. Thì lát nữa thì mình sẽ giới thiệu về các công trình đó để các bạn có thể xem. Và khi bắt đầu vào cái chiến dịch bá quyền này, mỗi người chơi sẽ được cấp một cái số điểm, một số lượng token nhất định. Và dựa theo cái token đó, người chơi cần phải tìm cho mình các đơn vị phù hợp để triển khai ra chiến trường. Và như vậy thì tất cả những người chơi đều có thể sử dụng những đơn vị ngang cấp với nhau, chứ chúng ta cũng không có sự chênh lệch quá nhiều. Ở đây thì chúng ta sẽ cần phải có lượng người tham gia là nhiều nhất thì chúng ta mới có khả năng chiến đấu được cao nhất và cạnh tranh được nhiều nhất có thể. Ok. Và các bạn đang chờ còn được 52 giây nữa thôi, 50 giây nữa thôi là chúng ta sẽ được trải nghiệm thực tế cái chiến trường này. Thì không rõ là anh em nào đã tham gia chiến trường này chưa, nhưng mình cứ livestream và ghi lại cái video clip để dành cho tất cả những người mà từ máy chủ thứ 21 trở đi đến máy chủ 8X bây giờ là có cơ hội để chúng ta chiêm ngưỡng, tham khảo và học tập về cái trò chơi, cái phần chơi chiến dịch bá quyền này. Mình đánh giá đây là một cái phần chơi rất là hay giữa đội 30 người và đấu với đội 30 người. Như hiện tại của mình thì đang ở máy chủ S12 sẽ đấu với một đội đến từ máy chủ S13. Đội đỏ của họ đang có 30 thành viên, còn đội xanh của mình mới có 27 thành viên thôi. Nhưng đến thời điểm hiện tại thì đội của mình cũng không có nhiều người online đâu. Cái này có lẽ là chúng ta sẽ phải hẹn giờ thành viên nữa. Nhưng mà dù sao thì đây là lần đầu tiên chúng ta tham gia vào chiến trường này, cho nên là có lẽ là chúng ta sẽ cứ bình tĩnh để học tập và rút kinh nghiệm dần thôi nhá. Rồi, đây là cái màn hình khi mà chúng ta bước vào cái chiến dịch bá quyền. Chúng ta sẽ có 30 phút để chuẩn bị tất cả những cái đơn vị và tìm hiểu về bản đồ. Như các bạn thấy là mình đang ở góc 12 giờ của bản đồ, đứng ở phe màu xanh, còn đối phương sẽ là màu đỏ.
Ở trên này có một bảng thông báo khi các bạn tham gia vào trong chiến dịch bá quyền này, nó sẽ có cái hướng dẫn. Thì rõ ràng là mình đang để tiếng Anh cho nên là nó sẽ có phần hướng dẫn tiếng Anh. Còn sau này nếu như chúng ta thiết lập cái trò chơi game ở giao diện tiếng Việt thì nó sẽ hiện phần tiếng Việt, các bạn đọc nó sẽ dễ hơn. Ok. Rồi đầu tiên là cái khung ở góc trên cùng của màn hình, nó sẽ là khung để chứa điểm của hai đội, đội xanh và đội đỏ, cộng với cái phần thang điểm theo thời gian. Thời gian còn lại là bao nhiêu phút nó cũng sẽ hiển thị ở đây. Rồi tiếp tục là nó sẽ giới thiệu về các công trình trên bản đồ, các địa điểm quan trọng. Thì các bạn cứ tham khảo để mình hiểu rõ. Đầu tiên là cái sân bay. Cái sân bay này nó sẽ cho chúng ta một lượt không vận ở trên bản đồ. Và cái mỗi một lượt không vận sau 15 phút chiếm giữ được cái sân bay này. Đó. Cái công trình thứ hai là trạm xe lửa. Cái trạm xe lửa này nó sẽ cho chúng ta cái khả năng tăng tốc độ di chuyển của lính cũng như là của các cái xe tải nhé. Rồi cái công trình thứ ba là tòa nhà lô cốt. Tòa nhà lô cốt này nó sẽ cung cấp điểm để các liên minh gia tăng được khoảng cách với đối thủ thôi. Đó. Cái thứ tư là thị trấn. Cái thị trấn này cũng chỉ giúp chúng ta tăng cái khoảng cách giữa các điểm giữa mình và đối thủ thôi. Ok. Đây là nhà máy vũ khí và xưởng sản xuất. Cái nhà máy vũ khí và xưởng sản xuất này sẽ cung cấp các hiệu ứng có lợi đặc biệt cho quân đội của chúng ta và cái xe tải căn cứ nữa. Ok. Rồi phần giữa của bản đồ là một cái phần tượng đài. Cái khu vực được đánh dấu hình vuông đây này, nó sẽ có hình vuông. Phần tượng đài này sẽ dành cho những hai đội để cạnh tranh nhau chiếm giữ phần tượng đài này. Bên nào chiếm giữ được tượng đài thì bên đó sẽ có khả năng nhận được số điểm rất lớn. Số điểm rất lớn để gia tăng cách biệt với đối phương. Rồi ngoài ra thì trên bản đồ nó sẽ xuất hiện các điểm tài nguyên nhỏ từ cấp 1 đến cấp 3. Nhiệm vụ của chúng ta sẽ là đưa các đơn vị của mình đến các điểm tài nguyên này để thu hoạch. Và cái việc thu hoạch này sẽ cung cấp ra các điểm đóng góp cuối cùng cho đội của mình nhé. Đó. Rồi đây là cái phần không vận. Cái khu vực mà người chơi có thể sử dụng không vận của mình để không vận căn cứ đến với chiến trường nó nhanh hơn. Thay vì là chúng ta phải di chuyển các xe tải thì bây giờ mình sử dụng cái lượt không vận để không vận đến đây. Ok. Đấy, và đây là căn cứ của mình. Và tiếp theo thì hệ thống nó sẽ hướng dẫn chúng ta cách chọn đơn vị. Rồi đầu tiên là mình sẽ thử chọn đơn vị. Bước vào cái phần chọn đơn vị này thì chúng ta có thể tùy ý lựa chọn đơn vị của các đơn vị của 3 phe. Phe sư đoàn tiên phong, đảng trật tự và liên minh tự do. Đấy, đơn vị lựa chọn ở đây là không giới hạn. Bạn có thể lựa chọn bất kỳ đơn vị nào. Và cấp sao của đơn vị đó chúng ta cũng có thể lựa chọn. Và khi mà chọn lựa xong các đơn vị thì mình chỉ việc nhấn nút Draw ở đây là nó sẽ lấy đơn vị trong kho ra và chúng ta sử dụng các đơn vị đó để chiến đấu. Thì như các bạn có thể nhìn thấy ở đây là mình lựa chọn đơn vị và nó sẽ tốn cái số lượng buji. Số lượng buji này là số lượng buji thực tế của các bạn nhé. Thôi lấy thêm đơn vị trực thăng đi. Rồi bây giờ mình sẽ phải triển khai đơn vị bộ binh vào. Rồi trong này chúng ta huấn luyện quân đội thì sẽ không bị tốn tiền. Mình gọi là tốn ngân quỹ. Ok. Đấy. Anh em huấn luyện quân đội là sẽ không bị tốn ngân quỹ, cho nên là chúng ta cứ huấn luyện thoải mái. Chọn thoải mái. Rồi, chúng ta có phần bản đồ ở góc trên bên phải. Các bạn có thể kích vào bản đồ này để có thể xem được những cái phân bố của công trình ở trên bản đồ. Và chúng ta có một bản đồ rất bé thôi để chúng ta không phải tham gia vào cái quá trình đuổi bắt quá nhiều. Bên địch đang có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 người tham gia các bạn ạ. Hiện tại là bên địch đông hơn, 13, 20 người tham gia, còn bên mình đang có 11 người thôi. Ok, có lẽ là mình sẽ phải gọi thêm anh em vào. Khi mà chúng ta tham gia vào chiến dịch bá quyền này thì các bạn cũng sẽ có một cái kênh chat riêng dành cho cái đội này để chúng ta có thể dễ dàng theo dõi hơn trong phần chơi chiến dịch này. Ok, để chúng ta có thể dễ dàng giao tiếp với những người chơi khác. Bắt đầu.
Ở đây mà đấm cái đấm cái con hắc quạ này mà chúng ta không có pháo là đánh nó không được nhanh đâu, nó không giống như bên ngoài đâu anh em nhé. Đấy, đây là rally heli, rally xe tăng hạng nhẹ của mình đánh mà nó còn mất khá là máu, nó khá là chậm như thế này. Đó thì chúng ta cần phải lưu ý là chơi cả pháo. Đấy.